nó xuất hiện trước mắt mình, đang có mang rất là nhiều cái nỗi sợ trong người. Chết rồi thôi, tức là kiểu cái 9.251 đô là tiền gì là bao nhiêu cả. Thôi là mình đây nó sơ qua số đề. Hiện tại là mình đang đứng giữa cái phòng này, thì đây là cái ngày cuối cùng mà mình ở cái phòng này. Từ ngày mai mình sẽ move qua cái chỗ ở thứ ba của mình, đúng không vậy? Nên là chuyện mình sẽ nói sau ở những video sau này, tại vì hôm nay mình sẽ nói về tháng 5 mình ở Mỹ, và riêng cái chuyện là mình đã nhập viện ở đây như thế nào. Quay lại cái chuyện cấp cứu, thì cấp cứu thì nghe nó cũng rất là nặng nề ha, nhưng mà cái lý do mình đi cấp cứu nó lại rất là các bạn biết tại sao? Cái lý do là tại vì mình bị đòn lẹo. Thiệt sự là mình cũng không tin nổi luôn, chứ tôi cũng biết là con người mình sống trên đời này chắc ít nhất một lần 2 lần trong đời cũng sẽ nổi một lẹo, thì đương nhiên là mình cũng thế. Ở Việt Nam thì mình cũng nổi rồi hết, mình cũng không quan tâm. Cho nên là khi sang đến Mỹ này, những ngày mình gặp như ok, mình nghĩ ok nó cũng là một lẹo rồi, nó cũng sẽ từ từ nó hết mà thôi. Nhưng mà không phải như vậy. Tới khi mà nó bắt đầu nó sưng lên thì mình mới phải đi kiếm thuốc để bôi. Ở Mỹ thì muốn mua cái thuốc gì không phải là dễ dàng, nhưng mình ra đường mình mua phải có toa của bác sĩ, cho nên là mình có thể tới CVS để mua những cái thuốc mà nó để ở ngoài kệ chứ phải theo toa. Ngày nó xui nữa là nó không còn cái loại bôi đó nữa, nó chỉ có cái loại trường nóng thôi. Nhưng mà mình cũng đọc là mình thấy là ok, một loại trường nóng là nó có thể hết được, nhưng mà trường vài ngày nó cũng không có giảm, còn sưng to hơn. Đây mình sẽ thấy bạn để cái hình cho các bạn thấy nó sưng to đến cái mức độ nào. Thì cho nên mình có tìm hiểu á, thực ra một lẹo á nó sẽ thoát qua cái đường mi mắt, nói chung là mình ra mồ hôi, mình ra nhiệt nó thoát ra. Nhưng mà ở Việt Nam mình thì là thời tiết nóng ẩm, nên mình cũng dễ ra mồ hôi, đi đường là rất là nóng mồ hôi, rồi mình cũng có đi tập gym này nọ kia, thành ra là khi mình bị á thì nó cũng tự học nó hết được. Nhưng mà khi qua đây ngay giữa mùa đông lạnh lẽo mà thời tiết ở đây là thời tiết khô nữa, thành ra cảm thấy cái lỗ chân lông mình nó bị bí và nó bị bít lại, nó không thể nào thoát ra, mình cũng không có vận động bên đây để ra mồ hôi được nữa. Mình nghĩ đó là cái lý do sao mà nó tích tụ và nó càng lúc nó càng sưng to hơn. Lúc đó là mình đang có mang rất là nhiều cái nỗi sợ trong người. Thứ nhất là gì? Tức là sợ nó có bị biến chứng gì không, ảnh hưởng tới cái thị lực của mình. Cái thứ hai là sợ xấu để nó để là cái gì đó mình sẽ xấu. Và cái thứ ba đó là gì? Là sợ vì nếu mình đi bệnh viện hay là cái gì đấy thì cái tiền viện phí nó sẽ rất là khổng lồ. Mình chưa biết chính xác là bao nhiêu, mình nghĩ rất là nhiều, vì mình chưa có bảo hiểm. Ở Việt Nam không có bảo hiểm là cũng đã là một vấn đề, huống chi là khi ở Mỹ cái số tiền nó rất là lớn. Nhưng mà sau đó mình hỏi một số người bạn của mình cũng làm bên y tế, thì các bạn cũng có kiểu động viên, cũng khuyên là ok cứ đi trước, vô mình vô cấp cứu trước, rồi người ta sẽ có cái chính sách mà để lôi bảo hiểm vào sau khi mình đã cấp cứu, bởi vì họ cũng đã từng có cái trải nghiệm được xử lý như vậy. Đó thì mình cũng kiểu là an tâm một tí, cũng tự tin đi đến bệnh viện. Cho nên là tối nghĩa là buổi tối là 8 giờ tự đặt xe để tới bệnh viện. Đó mình vô đó là khoảng 8 giờ rưỡi, cũng chưa đông lắm nhé, thấy cũng tầm khoảng 10 người cỡ đấy. Nó cũng vô đăng ký các thứ, xong mình bắt đầu ngồi đợi. Mình đợi tới tầm khoảng 9 giờ rưỡi là mình đã được vào rồi, và lúc đó là rất là đông, từ ngoài rất là đông. Đấy cũng là nếu mình đi trễ chút xíu là mình sẽ phải đợi có tới khuya luôn á. Và lúc mình vào thì mình gặp một cái người chị bác sĩ người Việt trước. Ok, chị hỏi tình trạng, xem tình trạng xong chị cũng quay đi kiếm một ông bác sĩ kiểu cấp cao hơn là MD. Mình không nhớ cái như tôi biết tắt là gì ta, medical doctor hình như là vậy. Ông nó cũng ra nhìn cũng sợ nắng lôi mình vô cái giường, cái phòng nhỏ cấp cứu đó, ông cho mình vô đó, cái ông đeo bao tay và chuẩn bị kim tiêm dao hay linh tinh các thứ. Thì mình biết là ok đây là phải mổ rồi, phải móc là phải làm gì đó để lấy cái này ra. Nói chung là cũng sợ rất là sợ đau như cái cuộc đời này luôn. Nhưng mà một phần cũng cảm thấy đỡ lo, tại vì nó cũng sẽ là một cái biện pháp để mà giải quyết cái này, để mình không có để lại nữa. Họ cũng rất là nhẹ nhàng, họ nói từng bước họ làm gì. Đầu tiên là mình được bôi một cái lớp thuốc tê lên, bắt đầu mình thấy cái kim xuất hiện. Cái kim nó to, thật sự nó to như là cái ống, cái kim nó rất là to, nó to như là cái tim heo vậy đó. Và sau đó là mình nhớ là cái mắt của mình này là cái miếng mắt con người, cái miếng mắt dưới nha mọi người. Đó, cái miếng mắt như vậy mà tiêm lần là khoảng 6 mũi, chích cảm giác chích 6 mũi vô mà chích rồi thôi. Tức là kiểu cảm giác là họ đi từng góc của một từng cái vị trí của cái kính sưng để họ rút cái mũ ra. Trời, nó không nghĩa là
đã trải qua được kiểu cái khoảnh khắc đó luôn. Đó, mình quấn sau cái thời gian mà quấn quéo đó mới mở mắt ra, mình mở ra để mình nhìn thử cái mũ bên trong của mình, nhưng mà kiểu như họ là thao tác rất là gọn gàng ấy, mình cũng không thấy được. Khi mình mở ra là họ đã đóng lại, cũng không có một cái vết đỏ nó xuất hiện trước mặt mình. Cho nên mình nghĩ là cái quy định của họ là không để cho bệnh nhân phải thấy những cái như vậy tốt. Ông cho mình nằm đợi đó, mình nằm giữa cái miếng băng như vậy tầm 15-20 phút, bắt đầu có nhiều người muốn cấp cứu vì có một cái giường thôi, nên là mình phải xuống mình ra một cái góc ghế ngồi đợi cái gì mình cũng chưa biết. Thế mà biết là đợi để được truyền nước, truyền kháng sinh, truyền cái gì đó vô người rồi đó. Là cả tiếng đồng hồ mà thấy bác sĩ y tế đi quay lại vì họ có nhiều bệnh nhân quá, kiểu họ mình nghĩ là họ không có nhớ của mình đó, phải kéo các bạn y tá lại để bạn truyền cho mình. Mà xong cũng tầm 11 rưỡi trước khi về ổng mới xuất hiện lại. Thế nãy giờ ổng đi đâu á? Ổng nói mình một câu mình cảm thấy là mình đang an tâm, mình hết an tâm luôn. Ổng nói mình là ở đây ổng không có hiện tại là ổng đang không có một bác sĩ mắt chuyên ở đây, cho nên là ổng chỉ đang xử lý theo cái kiểu là xử lý cái nhiễm trùng đó. Cho nên là nếu mà mình muốn an tâm và chắc chắn hơn, mình nên đi tới một cái bệnh viện kia. Là ông đưa cho mình một cái địa chỉ, trên cái tờ giấy hướng dẫn về ổng đưa một cái địa chỉ của một cái bệnh viện khác, cái mình nên đi đến đó để kiểm tra lại các thứ. Kiểu mình nghe xong rồi cái 50-50, tại vì mình đã kiểu tới đây mình hy vọng là mình được giải quyết xong được cái con mắt của mình trên đó, mà xong cuối cùng làm xong thì nói một cái nó không có tính an tâm gì vậy. Mình cũng mệt đó, nó cũng chịu đau rồi, cũng khuya nữa, cái mình cũng kiểu ok nghĩ cũng gọi là đợi coi nó có may mắn là mình có bị cái gì không. Về bắt xe về, và trước khi về mình cũng quên mất cái việc là phải ghé cái quầy lễ tân để hỏi lại cái câu chuyện viện phí hay bảo hiểm các thứ. Ngày hôm sau mở mắt tỉnh dậy, mỗi ngày mình hiểu trong suốt một tuần đó, ngày nào mình mở mắt tỉnh dậy mình cũng cầu mong mà cái mắt mình nó xẹp bớt hết. Ngày hôm sau nó cũng không có xẹp, nó cũng không có cảm giác là nó đã xẹp đi, nhưng mà nó kiểu nó cứng con mắt lại, vì mũi nó cứ chảy ra hoài, chảy xuống một cái ngày hôm sau luôn. Kiểu mình cũng lo là ok, nó có nhiễm trùng hay không, hay là ổng làm xong nó nhiễm trùng hơn. Nhưng cái thứ hai, một cái chiều hướng tích cực đó là bây giờ nó đang chảy ra hết những cái độc, những cái mũ trong mắt để nó có thể lành. Và qua ngày thứ hai thiệt là nó bắt đầu nó nhỏ lại, nó xẹp hẳn luôn, cái mấy mũ nó không còn chảy ra nữa, và sau đó bắt đầu nó lành lại nặng. Cho nên là bây giờ nó hiện tại thì chắc nó cũng sau 1 tháng nó cũng hết rồi, nó cũng thấy nữa. Cũng không để là theo hỏi họ cần kiêng cữ gì không, họ cũng không có, bên mẹ họ không có dặn là phải kiêng cữ gì hết, nhưng mà mình cũng tự mình kiêng cữ, mình không nên thịt bò cái để kia để nó không để lại sẹo. Sau đó là câu chuyện mình đi cấp cứu. Câu chuyện tiếp theo là gì? Câu chuyện tiếp theo là viện phí. Đó là một chuyện quan trọng. Thì mình đã hỏi mấy đứa bạn cũng là bên y tế đó, tại vì mình nói là mình tới họ cũng không có đề cập về cái chuyện là giá phí bao nhiêu các kiểu, hay là họ offer mình là bảo hiểm các kiểu gì hết. Mình cũng thắc mắc, tụi nó mới hỏi là ok anh nó có hỏi địa chỉ của anh không, thì mình có đưa địa chỉ. Ok anh cứ đợi đi, khoảng 1 tháng sau là người ta sẽ gửi bill về nhà. Mình có một cái niềm tin hy vọng là chắc là cao lắm chắc cũng tầm 1-2 ngàn gì đấy. Sau 1 tháng rưỡi mới nhận cái bill nha. Nhận cái bill mình cũng hơi mất hồn. Cái bill là tổng bill là 9.251 đô mọi người. 9.251 đô là tiền Việt là bao nhiêu trời? Khoảng 250 triệu. Mà trong đó cái tiền phòng cấp cứu, cái tiền mà chui cái phòng nó mà nằm phòng nó là 7.800 đô. Thì pharmacy là 1.450, nên là tiền thuốc là 1.450 đô. Nhưng mà ok, một cái may mắn là không biết là họ tự động dựa trên cái bảo hiểm gì đó mà họ trừ họ có lẽ là insurance adjustment, là kiểu tự điều chỉnh bảo hiểm cho người mới một cái áo nổ mình không biết, giảm hết 7.926 đô. Cho nên là hiện tại cái balance là 1.325 đô. Nó là một cái số tiền cuối cùng mà bill mình gọi thì mình phải trả là 1.325 đô, cũng không đến nổi. Túc kết ở cái video này đó là xui quá. Nhưng mà ít nhất là mình vẫn giải quyết được, và nó nằm trong tập kiểm soát của mình. Chỉ là hơi vất vả khi mà phải không ở một mình ở đây, tự thân tự lo, cũng không có ai, bệnh cũng phải tự đi, cũng phải tự về, tự lo các thứ. Nên là nó rất là, cũng không dám nói với người nhà. Thật ra mình xong rồi á, mình nói với gia đình của mình biết ấy,
Video này mình sẽ chỉ nói về câu chuyện nghiên cứu thôi, làm nhảm nó hơi dài rồi. Những câu chuyện còn lại mình sẽ nói ở video sau. Hy vọng là mọi người sẽ vẫn tiếp tục like, subscribe cái kênh của mình và đợi những video tiếp theo của mình đang cố gắng làm nhanh